con phơi bông vàng tê con phơi bông vàng tê nhanh ơi nó mà nó rau mà tôi nghe nè nè má ơi ơi là cái là đắng nè mà không bé thông thông của ba tuổi mà chăng mà chăng mà bé thông thông mà của ba tuổi ok ui tôi bên đó ở đây bây giờ thông nữa tôi ô bạn mày lâu rồi anh bây giờ thông thông là ba này hello ba nữ ở hai ba nó chó nè chấm ba nó còn học anh nè họ chứ này hả ở rồi anh chọn chữ hay con phơi bông vàng tê con phơi bông vàng tê miênแต่con phơi đây là ai thử bàn bông vàng tê khăn bách mày đi đây mình làm cái này hot này ao đây kìa đi nham nham yeah nhanh nhanh delicious yummy sao tôi lăn tăng đòn nữa mới ăn một bờ đã mì nhanh tay mà anh đang biêm chắc chanh nha mẹ thật quá clear mực cái lông tăng à cái lông tăng mà tôi nghe được hiện đây ngay đây à nhìn nè mày à nhanh quá tắt chút ở đây cái này hả vậy rồi hơi phê nào bye bye